bớt rất là nhiều lăng quăng ở trong cái hồ, ở trên cái ban công của mình thì nó sắp thành muỗi rồi, nên là mình bớt sạch những con lăng quăng trong đây rồi cho những con cá bầy màu phun rét trong cái hồ nhỏ này. Rất là nhiều lăng quăng đấy, tại vì nó sẽ sắp thành trở thành muỗi đó, nên là đây là những con muỗi nè đấy, nên là những con lăng quăng này mình công nhận nó lên thành muỗi nhanh thiệt á. Một đàn muỗi đây, nhiều muỗi đang bay ở đây, đang bám ở đây. Rất là nhiều lăng quăng trong đây, mà mấy con cá bảy màu mình full red của mình thì có 3 con bự thôi, còn mấy con nhỏ thì nó ăn vẫn chưa được nhiều. Hiện tại thì những con lăng quăng nó vẫn là nhiều trong cái hồ đây, mình mới vớt lên không thôi, nó để trên kia nó thành muỗi rất là nhiều, mình vớt sạch vô trong cái hồ đây. Vẫn còn cá cả bảy màu phun rét này nó nhỏ quá, nó ăn vẫn chưa được những con lăng quăng loại to, chỉ có mấy con lớn nè đấy. Cái con lớn này nó ăn tốt hơn, ăn lẻ không thôi nó thành muỗi hết. Chỗ này những con lăng quăng rất là nhiều, nên đây con cá bảy màu mẹ này nó ăn béo. Ăn không kịp luôn. Hôm nay mình bớt sạch cái hồ ở trên, lăng quăng ở trên đó, đổ vô đây rất là nhiều. Tại vì lúc nãy mình đậu mình thấy nó thành muỗi luôn rồi. Mấy con lăng quăng này công nhận nó phát triển thành muỗi nhanh thiệt đấy, nên là nó phải ăn lẻ không thôi nó thành muỗi. Mình vừa bắt ra mình để tầm khoảng tiếng thôi mà mới có thành mấy con muỗi luôn, nhiều lắm. Mấy con lăng quăng bự thiệt, mình nhìn mình cũng sợ nổi da gà. Hy vọng mấy con cá bảy màu này nó ăn sạch thì
dùm xuống dưới đáy này hả? Đấy, mấy chờ lòng quăng mấy con cá thấy nó nhiều quá cũng sợ luôn, nhưng mà mấy con cá bự thì nó ăn tốt nên trên này. Chỗ này nó ăn là ăn tốt ghê, mấy cái đàn cá, mấy con đàn lăng quăng này nó sắp thành muỗi, hy vọng nó ăn được tốt không thôi là từ giờ đến sáng mai nó thành muỗi rất là nhanh. Hy vọng những con cá mẹ nó to nó sẽ ăn được nhiều hơn. Thank you.